Hôm nay là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn là cái cách mà sửa một cái đồng hồ vintage. Khi mà mình gắn pin vào nó không chạy thì sẽ có những trường hợp sau đây xảy ra. Thứ nhất á, là cây kim dây với cây kim phúc nó dính vào nhau như vậy, thì lúc này là cái kim nó đụng nhau cho nên gắn pin vào thì nó sẽ ra tình trạng là giật và đồng hồ sẽ không chạy được. Thì lúc này mình chỉ cần chỉnh cho cây kim, ba cây kim nó thẳng hàng với nhau, sau đó mình gắn pin vô mình xem lại. Ba cây kim song song với nhau, không cây nào đụng cây nào được. Cái thứ hai là ví dụ như là khi mà cây kim nó cong quá, cái kim nó cong như vậy, cũng dính vào nhau như vậy mà, thì mình sẽ, nếu mà mình gỡ ra và kim nó vẫn song song với nhau á thì đồng hồ nó sẽ chạy được. Còn nếu như mà mình gỡ ra mà nó vẫn thấy nó cong á thì mình sẽ tháo kim ra luôn và mình chỉnh lại cho nó thẳng như kim. Thì mình tháo, mình gần nhấc lên là mình sẽ tháo được một lúc cả 3 cây luôn. Thì mình chỉ cần dùng tay mình chỉnh cái kim lại sao mình cho nó thấy nó thẳng hàng là được. Rồi sau khi mình chỉnh thì mình sẽ lắp vô thứ tự là kim giờ lắp vô trước, sau đó đến kim phúc. Nghĩa là kim ngắn Và nhất là lắp vô kim trước. dây. Và khi mình lắp vô xong thì mình cũng chỉnh cho ba cái kim nó song song với nhau như vậy, không đụng nhau thì đồng hồ sẽ chạy được bình thường. Và trường hợp thứ hai á là mình gắn sai chiều pin. Thì ở mỗi cái đồng hồ nó đều có, mỗi cái đồng hồ và mỗi cục pin nó đều có hai cực là cực âm và cực dương, là tương đương với là cực âm nó sẽ là dấu trừ và cực dương là dấu cộng. Thì trên bộ máy đồng hồ nó cũng sẽ có tương tự như vậy, mình phải lắp đúng theo cái chiều của cực âm và cực dương thì đồng hồ nó mới chạy được. Nếu mà mình lắp vô thì mình có thể xem ở phía sau này, bộ máy trong suốt, mình sẽ nhìn được cái chiều xoay của bộ máy. Nếu mà bộ máy nó xoay á, là đồng hồ nó sẽ chạy, còn nếu mà nó không xoay á, là nó sẽ bị chết máy, giống như là cái trường hợp này. Thì lúc này thì mình sẽ thay luôn cả bộ máy mới. Ở đây mình hướng dẫn các bạn là thay luôn bộ máy đồng hồ. Khi mà đồng hồ nó đã chỉnh kim rồi mà nó vẫn không chạy thì đầu tiên là mình sẽ gỡ kim đồng hồ ra. Và để mà gỡ ở bộ máy đồng hồ sẽ có một cái chốt, thì mình gỡ chốt này ra là một là mình dùng tay mình vặn cái chốt này, còn nếu mà nó cứng thì mình sẽ dùng cái kìm để mình tháo cái chốt đồng hồ ra. Đây là bộ máy đồng hồ đã bị hư. Mình gắn một bộ máy mới vô thì vẫn lắp theo cái chiều đúng vào cái chiều mà bộ máy cũ thì nó có cái khuôn sẵn rồi, mình lắp vô là sẽ được. Sau khi lắp bộ máy xong á, thì cái bước cuối cùng là mình sẽ gắn lại kim đồng hồ vào, cũng gắn theo thứ tự là kim giờ và kim phút, sau đó là đến kim dây. Trong quá trình gắn thì mình cũng sẽ điều chỉnh lại mấy cái kim cho nó không có đụng với nhau. Nếu mà đụng sẽ xảy ra trường hợp đồng hồ chạy bị sai giờ, hoặc là nhiều khi là không chạy luôn. Cuối
cùng là mình gắn kim dây vô. Sau đó mình sẽ gắn pin theo cái đúng cái chiều mà như lúc nãy mình đã nói là chiều âm và chiều dương.